Chào các bạn, hôm nay mình ốp gạch men cạnh liếp và vách tường nhà xưởng ở quận Bình Tân. Cột này bề ngang 70cm nên mình chia đôi gạch men cho hai cạnh đều với nhau và để ron ở giữa. Đối với gạch men ốp tường, mình để ron khoảng 1 ly đến 1,5 ly và khi ốp cạnh liếp giao nhau với tường, mình cặp ke cho vuông góc với tường. Ở đây mình ốp gạch bằng xi măng nên trước khi ốp gạch mình phải tưới nước cho tường và cột được thấm no nước để khi ốp gạch được bám chắc. Và sau đây là quá trình mình ốp gạch men nhà xưởng ở quận Bình Tân.
Video của mình đến đây kết thúc. Hẹn gặp lại các bạn trong những video sau.